Rồi mình sẽ đứng cho nó đứng lên. Mình sẽ đo nhiệt độ chỗ cái bộ tản nhiệt này nhé. Thì cao nhất là mình thấy là 37 độ nha anh em. 37 độ là cao nhất nè. Rồi mình sẽ coi cái chỗ cái thanh kim loại này. Rồi, đầu tiên là mình sẽ cắm lại cái còng cáp của cái cục pin này trước nha anh em. Rồi, cắm lại xong rồi mình sẽ mở cái máy này lên. Và mình để cái máy hở như vậy nha anh em. Thì mình sẽ để cái máy như này để mình dễ đo đạc anh em. Và mình sẽ cũng suy ra từ cái nhiệt độ của cái máy mà nó chạy mà lúc hở như vậy thì nhiệt độ nó khác nhau như thế nào á, thì mình cũng có một cái nhìn kiểu như dạng cũng biết một cái nhìn mà dạng như là mình cũng có một cái thông số để mình tham khảo nha. Thì lúc mình đậy lại thì cái nhiệt độ nó sẽ nóng hơn chút xíu thôi chứ không có nhiều nha. Rồi cái máy nó boot vô được rồi anh em. Và mình sẽ cắm một cái băng này vô nha. Cái băng này là sát thủ phần cứng những cái đời mà switch đời đầu nha anh em. Băng này anh em thấy vậy chứ cái game này nó cũng khá là nặng nha. Cái quạt nó quay khá là nhiều anh em. Nhiệt độ tỏ ra khá là nhiều nếu mà anh em chơi cái game này. Rồi mình sẽ cắm vô để mình test luôn. Đó. Cái quạt nó đang quay nè anh em. Rồi, bây giờ là mình sẽ vô game để mình test nhiệt độ luôn nha anh em. Thì mình sẽ không có update gì hết nha. Mình bấm vô start luôn. Đó, mình sẽ cắm cái băng cái này vô luôn. Để mình test cho nó kiểu như dạng như là mình test cho nó ok anh em. Rồi, đây là mình trước khi mình thay keo tản nhiệt nha anh em. Đây là mình đang test trước khi mình thay keo tản nhiệt nè. Keo tản nhiệt mình còn để nguyên zin nha, mình chưa có thay gì hết nha anh em. Ở đây anh em thấy. Rồi, bây giờ mình sẽ test nhiệt độ. Mình sẽ vô game để mình test coi nó làm sao nha. Thì mình sẽ test trong khoảng thời gian anh em. Để mình coi nha. Khoảng chừng 5 phút thôi. Mình sẽ cho game nó chạy khoảng 5 phút anh em. Để mình coi cái game này nó làm sao. Đây. Đây mình sẽ bắt đầu. Để chút xíu vô mà chơi game đó mình sẽ bấm thời gian mình chơi trong khoảng 5 phút anh em. Để mình coi cái nhiệt độ của cái quạt nè. Với cái chỗ này anh em. Cái thanh tản nhiệt này nó ok không nha. Rồi. Chưa nữa để mình dán một cái băng keo ngay đây nè anh em. Thì anh em biết đó là anh em để đo nhiệt độ được anh em phải có một cái cảm biến nha. Thì mình sẽ dùng một cái cảm biến máy đo để mình đo nha anh em. Mà để đo được đó thì mình phải dán một cái băng keo lên trên đó. Thì cái băng keo này đó, nó là giống như một cái cảm biến để mình đối chiếu anh em. Đó, mình sẽ dán một cái băng keo cái miếng thôi. Cái miếng sticker màu trắng anh em. Dán lên trên đó để mình đo nha. Và đo xong đó mình sẽ tháo cái miếng đó ra. Đây. Rồi mình sẽ dán cho nó nằm trên đây nha anh em. Thì chút xíu nữa xong anh em nhớ tháo ra nha. Rồi mình sẽ dán lên đây. Và mình sẽ dùng cái máy này để mình đo nhiệt độ nha anh em. Không, cái máy này mình sẽ đo vòng quay trước. Và cái máy này mình sẽ đo nhiệt độ nha. Mình sẽ có hai cái thiết bị này. Đó anh em thấy mình sẽ dùng hai thiết bị này mình sẽ đo nhiệt độ nha. Cái máy này mình đo nhiệt độ và cái máy này mình sẽ đo tốc độ vòng quay nha. Rồi. Bây giờ là mình sẽ tiến hành mình chơi game trong khoảng 5 phút nha anh em.
Rồi mình mở cái máy lên lại, mình chơi game cho cái quạt nó nóng lên nha anh em. Rồi mình sẽ vô game thôi. Bây giờ là mình đang test nhiệt độ nha. Thì cái âm thanh là mình để y nguyên vậy luôn. Còn độ sáng thì mình để maximum luôn nha anh em. Đây mình sẽ tắt chế độ tự động sáng nha. Sẽ để maximum luôn. Âm thanh là mình để maximum luôn nha. Rồi mình sẽ tiến hành test nhiệt độ trên cái con game Mortal Kombat này với độ sáng là maximum và âm thanh nó là maximum luôn nha. Rồi mình sẽ bắt đầu mình test nào. Rồi mình sẽ vô chế độ mà tập luyện đó nè. Đây tập luyện nha. Practice nè. Rồi mình sẽ chọn con này luôn. Cùng map luôn nha anh em. Mình sẽ chọn cùng một chế độ map luôn. Mình sẽ không có thay đổi map nhiều. Và nhân vật mình sẽ để giống y chang luôn nha. Ở đây là mình chưa thay keo tản nhiệt nha anh em. Và mình sẽ tiến hành mình chơi khoảng 5 phút nha. Rồi bắt đầu là mình sẽ đo nhiệt độ, đo thời gian nè anh em. Nhiệt độ và thời gian luôn trong khoảng 5 phút nha. Xem cái nhiệt độ nó lên làm sao. Rồi mình sẽ tiến hành bấm giờ nè anh em. Rồi mình bấm giờ nhé. 5 phút nha. Có giờ chạy ngược không ta? Bấm giờ chạy ngược nó ok. Giờ chạy ngược. 5 phút nè. Rồi mình sẽ tiến hành dùng cái giờ chạy ngược 5 phút nha anh em. Đó, mình sẽ để cái đồng hồ quanh đây. Cái quạt này chưa quay nữa nha anh em. Cái quạt này hiện tại nó chưa quay nha. Chứng tỏ cái men mình nó vẫn còn mát nè. Rồi nhiệt độ phòng hiện tại là để mình coi có bao nhiêu độ nha. Nhiệt độ phòng hiện tại là mình đang để máy lạnh là 28 độ anh em. Nhiệt độ phòng hiện tại là mình đang để 27-28 độ nè. Đó anh em thấy 28 độ nha. Đây 28 độ. Rồi mình cứ để cho game nó chạy khoảng 5 phút nha anh em. Thì hết 5 phút mình sẽ kiểm tra lại coi cái nhiệt độ của mình là khoảng bao nhiêu nha. Hiện tại là cái quạt này chưa quay nữa nha. Còn đang rất là mát. Mình chơi luôn cho nó nhiệt độ nó lên. Cho hoạt động nha. Thì sau 5 phút đó mình sẽ coi nhiệt độ nó lên bao nhiêu độ nha anh em. Nóng vậy mình chưa quay luôn ta. Chứng tỏ là cái chỗ nhiệt độ này á, cái thanh này nó đang dạng như tỏ nhiệt ra. Đang tỏ nhiệt rất là tốt nha. Nó chưa cần đến cái quạt để làm tản nhiệt nữa nè. Chứng tỏ là nó đang dẫn nhiệt ra bên ngoài cái thanh đó. Rồi bắt đầu là cái quạt nó quay nè anh em. Đó, cái quạt anh em thấy nó quay không? Ok nha. Rồi mình cứ để cho nhân vật mình đánh khoảng 5 phút nha.
Cái quạt mình đang quay, cái thanh này bắt đầu nó nóng lên anh em. Thanh này nóng lên. Cái game này nó khá nặng so với những cái đời cũ nha anh em. Cái đời Switch 1 á thì cái game này là sát thủ phần cứng luôn á. Mình sẽ đánh vậy. Mình coi được bao nhiêu phút rồi nha. Đây anh em thấy là cũng còn cái đồng hồ mình coi bao nhiêu phút rồi. Còn 40 mấy giây nữa anh em. Đây, 40 mấy giây nữa ha. Rồi mình sẽ đợi cho hết luôn nha anh em. Và mình sẽ kiểm tra nhiệt độ nha. Khi hết cái đồng hồ mình nó sẽ báo đó. Và khi kiểm tra nhiệt độ mình vẫn để cho cái game nó chạy nha anh em. Mình không có thoát nha em. Nhiệt độ nó vẫn còn hấp thụ được. Còn anh em thoát là nó sẽ hết nhiệt độ. Kiểu như vậy nó sẽ mát lại. Rồi chắc cũng là được rồi anh em. Nè cái đồng hồ nó rung nè. Rồi ok nha anh em. Vậy là hết 5 phút rồi nha. Thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình coi nhiệt độ của cái men mình nó làm sao. Rồi mình sẽ đo nhiệt độ trước nha anh em. Bây giờ mình sẽ coi nhiệt độ nha. Mình lấy cái máy lên nhiệt độ nè. Rồi mình sẽ đo cái nhiệt độ mặt trước nha. Rồi thì nhiệt độ mặt trước là 36 độ nha anh em. Ở bên đây là nóng nhất nè, 35 36 độ nha. Ở bên đây là mát ha, bên đây không có gì hết. Bên đây tại có CPU này kia anh em thì nó sẽ nóng nhất. Rồi mình sẽ đứng cho nó đứng lên. Mình sẽ đo nhiệt độ chỗ cái bộ tản nhiệt này nha. Thì cao nhất là mình thấy là 37 độ nha anh em. 37 độ là cao nhất nè. Rồi mình sẽ coi cái chỗ cái thanh kim loại này. Cái thanh kim loại này thì nó rất là mát nha, tại vì nó đang dẫn nhiệt ra ngoài đây anh em, chỉ có ngoài đây nó nóng thôi. Nóng nhất là cái chỗ cái con IC chỗ này luôn. IC này đang hoạt động là 41 độ nha. Chỗ IC này đang hoạt động thôi. Rồi ha. Thì cái bộ tản nhiệt của mình nó đang thực sự là nó đang là 37 38 độ rồi anh em. Đó. Rồi mình sẽ xem cái tốc độ quay của cái quạt của mình là bao nhiêu nha. Để đo được cái tốc độ quay á, anh em dùng cái máy này UT373 nha anh em. Cái máy UT373 nha, thì nó sẽ đo cái tốc độ của cái vòng quay của cái quạt của anh em nha. Thì mình sẽ để vô đây anh em. Rồi mình sẽ để vô đây cho nó đo. Rồi mình sẽ coi được là 2342 nha. 2342 nha. Đây 2342 vòng trên phút nè. Round per minute nè anh em. 2342. Rồi mình sẽ đo lại một lần nữa nha anh em. Rồi mình sẽ tiếp tục mình đo lại. Đo thử một lần nữa coi nó có đúng không nha. Mình sẽ để sát như vậy để mình dễ đo. Bây giờ là 2319 nha anh em. Rồi mình sẽ đo tiếp một lần nữa nha. Mình sẽ đo 3 lần như vậy để cho chính xác anh em. Rồi bây giờ là 2328 nha anh em. Rồi thì mình rút ra một cái kết luận cuối đó là cái tốc độ vòng quay bây giờ á, khi mình chưa thay cái bộ tản nhiệt đó anh em,
chưa thay keo tản nhiệt đây nè, thì cái vòng quay nó là 23 28 nè, thì nó lanh quanh chỗ này á, là khoảng 23 mấy anh em, là 2320 mấy vòng nha. Đó. Rồi mình đang làm cái kiểu như đo đạt cho anh em biết là trước và sau khi mình thay cái keo tản nhiệt á, thì cái máy mình nó sẽ hoạt động khác cỡ nào nha. Thì bây giờ là mình sẽ tiếp tục làm tiếp cái máy này và mình sẽ thay cái keo tản nhiệt mới á, để mình coi sau khi thay cái keo tản nhiệt đó nó sẽ ok sao nha anh em. Rồi ha anh em, mời anh em xem tiếp video mình thay cái keo tản nhiệt cái máy này, và mình sẽ đo lại cái nhiệt độ trên cái game Moto Combat nha anh em. A few moments later. Rồi ha, và sau khi thay cái keo tản nhiệt mới á, thì mình sẽ tiến hành đo cái nhiệt độ lại nha anh em. Đó, anh em thấy á, mình thay cái keo tản nhiệt mới, mình xé cái miếng siêu ra nè. Rồi, bây giờ là mình sẽ đo cái nhiệt độ lại nha anh em, và xem cái nhiệt độ nó có ok không nha. Rồi, bây giờ mình sẽ vô game nè. Mình sẽ cũng chơi trong khoảng 5 phút nha anh em, để mình đo thử coi nhiệt độ nó có ok không nha. Rồi mình vô game á, mình vô cái phần mà chơi á, thì mình sẽ bấm đồng hồ nha. Hiện tại là cái quạt chưa quay luôn nha anh em. Nó còn đang tỏ nhiệt ra được á, thì nó sẽ không có quay đâu. Đó này, anh em thấy cái nhiệt độ nó dẫn ra ok nè. Thì chút xíu nữa mình sẽ đo coi nó sau 5 phút chơi á, thì nó sẽ phản ứng ra sao nha. Thì anh em biết á, là những cái keo mà tản nhiệt mới á, ít nhất cũng phải mấy ngày nha anh em, nó mới đều cái keo lại nha. Cái keo nó mới chảy đều ra, thì anh em mới thay á, thì chỉ test được trong cái khoảng thời gian ngắn á, thì nó chưa có đều keo đâu. Anh em phải chơi mấy ngày á, thì lúc đó cái keo nó mới bám vô cái con CPU với cái miếng tản nhiệt anh em ok nha. Thì những cái keo này anh em thì được anh em hàng năm anh em nên thay mới nha, thì nó sẽ tốt cho cái máy mình hơn, nó sẽ tản nhiệt rất là ok luôn á. Rồi bây giờ mình sẽ vô game để mình test nha. Scorpion, Rồi mình sẽ test game này. Sub-Zero, Goro's Lair. Rồi mình sẽ tiến hành chơi trong khoảng 5 phút nha anh em, để mình coi cái máy mình nó hoạt động ra sao. Rồi mình sẽ bắt đầu mình đếm giờ mình đo nè. Rồi mình sẽ mở cái đồng hồ lên mình đo đếm giờ nha. Rồi 5 phút nha. Đó, mình sẽ đếm ngược 5 phút rồi anh em. Rồi bây giờ mình sẽ chơi game.
trong quá trình chơi game á thì mình sẽ coi cái quạt luôn nha anh em. Wow, cái quạt nó không quay luôn nha anh em, chứng tỏ cái bộ tản nhiệt mình nó đẩy nhiệt độ từ ở trong cái CPU ra ngoài rất là ok nè. Chỗ này mình thấy nó ấm nè anh em, là có nghĩa là nó báo cái tín hiệu cho cái quạt này nó không cần phải dạng như tản nhiệt tỏ cái nhiệt độ ra để giảm nhiệt độ xuống nha anh em. Thì cái bộ mà này nó đang hoạt động rất là ok nha. Cái kiểu kem tản nhiệt của mình nó sẽ đưa cái nhiệt độ từ con CPU ra đây nè anh em. Đó, anh em gờ vô đây thấy nó ấm ấm nè. Thì cái quạt hiện tại là nó không quay luôn nha anh em. Mình đang chơi game á anh em. Anh em thấy là mình đang chơi game á mà quạt nó tản nhiệt tốt đến nỗi mà cái quạt nó không còn quay á nha anh em, là biết là cái keo tản nhiệt mình nó ok đến cỡ nào rồi. Rồi tiếp tục mình chơi nha. Thì chút xíu mình coi cái nhiệt độ của cái máy mình nó ra sao mà cái quạt nó không cần quay luôn. Tiếp tục mà mình chơi nha. Kinh đấy. Từ chiêu. Rồi nó đang quay rồi anh em. Đó, bây giờ mới chịu quay ha. Thì nó đang quay để nó tỏ cái nhiệt á, nó hút cái hơi lạnh đó mà nó tỏ ra đây nè, để nó giảm nhiệt độ con CPU xuống nha. Thì anh em biết đó là nếu mà cái quạt này quay á, thì nó sẽ hạ nhiệt độ con CPU xuống để nó không có làm cái CPU nó nhiệt độ nó tăng quá cao nha. Rồi tiếp tục là mình chơi game tiếp. Đây. Rồi mình sẽ coi thời gian còn bao nhiêu phút nha anh em. Mình sẽ mở cái đồng hồ này lên mình coi thời gian còn bao nhiêu phút nữa. Còn 30 mấy giây nữa nha anh em. Thì đang đếm ngược nha, 30 mấy giây nha. Thì mình chuẩn bị là mình sẽ coi nhiệt độ cái máy mình đó nó ra sao. Mình cứ chơi chút xíu nữa đi, còn mấy giây thì chơi mấy giây thôi. Mình sẽ coi cái quạt của mình nó quay sao. Rồi ok, hết giờ nha anh em. Thì bây giờ mình sẽ đo nhiệt độ nè, hết giờ rồi nha. Ok, giờ mình sẽ tiến hành mình đo nhiệt độ cái máy mình nha anh em. Rồi mình sẽ đo nhiệt độ của cái mặt trước nè. Rồi mình sẽ coi nhiệt độ của mặt trước là bao nhiêu độ nha. Hiện tại của mặt trước của mình là 38 độ nha anh em. Cái phần này là 38 độ nè. Đây là chỗ này nhiệt độ cao nhất nè. Phần này thì mát thôi, không có gì hết. Cao nhất là 37 độ nha. Rồi bây giờ mình sẽ coi nhiệt độ phía sau này nha. Mình sẽ coi nhiệt độ phía đây. Thì coi cái phần tản nhiệt nó là 30 mấy độ nè.
cũng là 38 độ rồi nè. Chỗ này nè, cái chỗ cái thanh tản nhiệt chỗ này nè là 38 độ nha, 38 độ 5, 38 độ 8. Thì nên biết chỗ này nó nóng là do nó đẩy nhiệt độ ra nhiều quá, nó nóng thôi, không phải là cái máy nó nóng đâu nha. Cái quan trọng là trên cái máy của mình nó nhiệt độ nó bao nhiêu á anh em, cái quạt nó quay bao nhiêu để mình biết nhiệt độ nó bao nhiêu nha. Rồi chỗ này thì cũng 44 độ, 44 độ nha anh em, cái chỗ này. Rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình đo cái quạt nha, xem nó quay bao nhiêu vòng trên phút nha. Thì bây giờ là hiện tại là không nè, sẽ đo thử. Hai bốn sáu chín anh em, 2469 nha. Rồi lần đo thứ nhất đó là 2469 nha anh em. Bây giờ mình sẽ đo tiếp nha. Rồi lần thứ hai là 2470 anh em. Đó, 2470. Rồi mình sẽ tiếp tục mình đo tiếp nha. Rồi hiện tại là 2471 nha anh em, 2471. Rồi ha anh em, thì mình vừa tắt cái quạt á, vừa tắt cái game thì cái nhiệt độ nó sụt xuống liền, thì chứng tỏ cái bộ tản nhiệt này nó đang tản nhiệt rất là tốt nha. Anh em biết là những cái bộ tản nhiệt tốt là ví dụ anh em chơi ở tốc độ nào thì nó phải control đúng cái tốc độ đó, nhiệt nó giữ ít trong con CPU nha. Thì bây giờ là nó khi mà tắt game là nó giảm được nhiệt độ xuống nhanh chóng á. Thì mình vô game đó bắt đầu đẩy nhiệt độ lên nè, nó đang tản nhiệt từ từ nha. Thì cái quạt anh em chưa có quay liền đâu đó. Rồi anh em, thì bây giờ là mình ráp cái máy này lại nha, và mình sẽ giao cho khách cái máy này. Thì cái máy này mình đang test cho anh em xem là cái nhiệt độ trước và sau khi là mình thay cái tản nhiệt nha. Thì nhiệt độ nó đang đưa cái nhiệt độ ra đây nè. Thì cái keo tản nhiệt này là mục đích của nó là nó sẽ thay cái keo tản nhiệt cũ nha anh em. Và cái quan trọng hơn của nó là nó sẽ đưa cái nhiệt độ ra cái thanh này. Ví dụ anh em chơi đốc này kia thì anh em cần nhiệt độ ra nhanh ha, nó không có bị over quá nhiệt độ, với nó giữ ở trong cái con CPU này nhiều quá thì nó cũng tốt. Thì cái quan trọng của cái này thay này là anh em đẩy nhiệt độ ra liên tục đó. Rồi thì bây giờ là mình sẽ tiến hành mình ráp cái máy này lại nha anh em, và mình sẽ giao cho khách nha. Thì khi ráp cái máy này xong thì mình sẽ kiểu như là nói chuyện với anh em tiếp nha.